Có bao giờ bạn đi lạc đường rồi bất ngờ được mời ăn một bữa cơm ấm áp đến mức thay đổi cả cuộc đời mình chưa? Tôi, một chàng trai đến từ Cuba, đã có một kỷ niệm như thế ở Việt Nam. Và câu chuyện đó vẫn khiến tôi rơi nước mắt mỗi khi nhớ lại. Tôi là Rafael, 36 tuổi, một anh chàng đến từ Cuba. Tôi đã sống và làm việc ở Việt Nam được 9 năm và Bến Tre đã trở thành quê hương thứ hai của tôi. Nơi đây, tôi có một gia đình nhỏ hạnh phúc với người vợ Việt Nam đảm đang và cô con gái nhỏ xinh xắn. Nhìn lại chặng đường đã qua, tôi không thể tin rằng mình lại may mắn đến thế. Cuộc sống của tôi ở Việt Nam thực sự rất tốt, tôi yêu đất nước này, đặc biệt là con người. Những người bạn, những người hàng xóm xung quanh tôi luôn đối xử với tôi như người thân trong gia đình. Họ chẳng bao giờ ngại ngần giúp đỡ tôi, dù là trong những chuyện nhỏ nhặt nhất. Những ngày qua, khi xem tin tức, tôi đã có một cảm xúc thật đặc biệt. Tôi xem được tin Việt Nam mở chiến dịch quyên góp 65 năm nghĩa tình Việt Nam, Cuba. Thú thật, khi nhìn thấy đồng bào mình đang gặp khó khăn, ruột gan tôi như thắt lại. Nhưng rồi, tôi lại vô cùng xúc động khi thấy người Việt Nam đã cùng nhau quyên góp một số tiền lớn đến như vậy. Mục tiêu ban đầu là quyên góp được 65 tỷ đồng trong 65 ngày. Nhưng cho tới nay, chiến dịch mới chỉ qua nửa chặng đường, con số quyên góp đã lên tới hơn 400 tỷ đồng, vượt xa mục tiêu ban đầu rất nhiều. Khi biết được tin đó, tôi đã bật khóc ngay lập tức. Tôi không thể ngờ rằng tình cảm mà người Việt Nam dành cho Cuba lại lớn đến thế. Họ thực sự coi chúng tôi là anh em, là gia đình. Điều đó khiến tôi nhớ mãi về một câu chuyện đã xảy ra 6 năm về trước. Kỷ niệm đó đã thay đổi cuộc đời tôi và là lý do tôi có mặt ở Bến Tre hôm nay, có một gia đình hạnh phúc như bây giờ. Hôm đó là mùng 2 Tết âm lịch ở Việt Nam. Vào những ngày Tết, các thành phố lớn thường trở nên vắng lặng, ai cũng về quê đoàn tụ với gia đình. Tôi khi ấy sống một mình ở thành phố Hồ Chí Minh, nên những ngày Tết thường chỉ ở nhà. Nhưng lần đó, tôi đã có một quyết định táo bạo, tự lái xe máy và bắt đầu một chuyến đi xa để khám phá thêm về đất nước Việt Nam. Chuyến đi đã đưa tôi đến Bến Tre. Tôi còn nhớ rất rõ, tôi đã bị mê hoặc bởi những hàng dừa xanh ngút ngàn, những con kênh uốn lượn và khung cảnh yên bình nơi đây. Tôi vừa đi vừa ngắm cảnh mà không biết rằng mình đã lạc đường. Tôi chỉ nhận ra điều đó khi chiếc xe máy bỗng nhiên hết xăng và dừng lại. Lúc đó là buổi trưa, trời nắng chang chang, xung quanh tôi không một bóng người, chỉ toàn là dừa và sông nước, không còn thấy đường phố đâu nữa. Tôi bỗng thấy hoang mang và lúng túng. May mắn thay, tôi nhìn thấy một ngôi nhà nhỏ cách đó không xa. Tôi phải dắt bộ chiếc xe máy hết xăng và tiến về phía ngôi nhà. Khi đến gần, tôi thấy một người đàn ông khoảng 60 tuổi đang ngồi ngoài sân hút thuốc lào. Tôi tiến tới hỏi đường bằng vốn tiếng Việt còn hạn chế của mình, nhưng vẫn đủ để chú ấy hiểu. Chú ấy thấy tôi liền nhận ra và hỏi, khách du lịch bị lạc đường à? Ngôi làng này cách xa thành phố lắm, đường đi cũng ngoằn ngoèo, không có người dẫn đường, thì người Việt còn lạc nữa là người nước ngoài. Tôi lúc đó không biết phải làm sao, cũng ngại nhờ vả người lạ, và lại xe của tôi cũng đang hết xăng. Trong lúc tôi đang bối rối thì cái bụng của tôi bỗng reo lên vì đói. Chú ấy thấy vậy khẽ cười rồi bảo, nhìn cậu mồ hôi nhễ nhại thế kia chắc là mệt rồi đúng không? Vào nhà ngồi nghỉ chút đi. Tôi ngại ngùng từ chối, nhưng chú ấy rất nhiệt tình và thân thiện, cứ kéo tôi vào nhà. Chính sự nhiệt tình cùng nụ cười ấm áp của chú ấy đã khiến tôi không thể từ chối. Sau khi đã nhận lời vào nhà, tôi bước vào trong và ấn tượng đầu tiên là một không gian khá rộng rãi nhưng mộc mạc và đơn sơ. Có một khoảng sân vườn thoáng đãng, cây cối xanh tươi, tạo cảm giác rất dễ chịu. Bên trong, tôi thấy một người phụ nữ trạc tuổi chú ấy đang chuẩn bị đồ ăn. Lúc này chú giới thiệu mình tên là Hải, còn kia là vợ chú, tên là Thủy. Căn nhà khá rộng nhưng chỉ có hai ông bà ở, vì các con đều đi làm ăn xa tại các thành phố lớn. Ban đầu, tôi chỉ định ngồi nghỉ một lát, xin cô chú ngụm nước rồi tìm cách trở lại thành phố. Nhưng cô chú cứ nhiệt tình giữ tôi lại ăn cơm. Tôi ngại lắm, chỉ biết từ chối khéo. Bữa cơm ngày Tết ở một gia đình lạ lẫm, tôi lo mình sẽ làm phiền họ. Nhưng rồi cô Thủy nói một câu khiến tôi không thể từ chối được nữa. Ngày Tết có khách Tây đến chơi thì lộc lắm, con không chê món ăn miền Tây thì ở lại ăn bữa cơm với cô chú. Câu nói mộc mạc, chân tình ấy đã chạm đến trái tim tôi. Thế là tôi nhận lời. Cô Thủy sau đó bưng ra một mâm cơm đầy ắp những món truyền thống ngày Tết ở Bến Tre, thịt kho tàu, canh khổ qua, gỏi củ hủ dừa, tất cả đều rất ngon và hấp dẫn, khác hẳn với những món tôi thường ăn ở Sài Gòn.
Trong bữa cơm, chú Hải hỏi tôi đến từ đâu, ở Việt Nam bao lâu rồi mà nói tiếng Việt cũng khá. Tôi giới thiệu tên mình là Rafael và đến từ Cuba. Ngay khi nghe thấy từ Cuba, cô chú thoáng khựng lại rồi nhìn tôi với ánh mắt trìu mến hơn. Chú Hải bật cười, vỗ nhẹ vào vai tôi, nói Cuba và Việt Nam là anh em, vậy con cũng như con cháu gia đình rồi, cứ ăn uống thoải mái nhé. Sau khi biết tôi là người Cuba, bầu không khí ban đầu đã chuyển hẳn sang thân thiết. Trong mắt họ, tôi như một người thân mới đi xa trở về vậy. Điều đó khiến tôi rất xúc động. Nhiều năm rồi tôi chưa được ngồi ăn cơm cùng gia đình, và khoảnh khắc này mang lại một cảm giác ấm áp đến lạ. Đang ăn, chú Hải bỗng đứng dậy, nói con cứ ngồi ăn đi, chờ chú chạy ra đây một lát. Chỉ khoảng 10 phút sau, tôi thấy chú dẫn theo mấy người, dường như là hàng xóm. Ai nấy đều hớn hở, vừa bước vào nhà đã nhìn tôi với nụ cười thân thiện. Có người còn bảo, khách từ Cuba tới chơi à, phải tiếp đón thật chu đáo nhé. Trên tay ai cũng đang cầm theo thứ gì đó, hầu như đều là những món ngon họ mang từ nhà sang. Thậm chí có người còn mang cả một bình rượu quý đã cất giữ bao năm. Dường như họ chuẩn bị mở một bữa tiệc linh đình vậy, và tất cả đều dành cho tôi, một người xa lạ mà họ chưa gặp bao giờ. Lúc đó, tôi đã không cầm được nước mắt. Tôi không biết phải diễn tả cảm xúc lúc đó như thế nào, chỉ biết rằng mình đang đứng giữa một tình cảm thật sự lớn lao. Khi mâm cơm trở nên nhộn nhịp hơn, tôi cũng hòa vào không khí đó từ lúc nào không hay. Tôi không còn ngại ngùng như lúc đầu. Những câu chuyện hầu như đều xoay quanh tôi và về Cuba. Những cô chú lớn tuổi còn kể những câu chuyện về tình anh em Việt Nam, Cuba thời xưa. Khi nhắc tới câu nói huyền thoại của lãnh tụ Fidel Castro, vì Việt Nam, Cuba có thể hiến dâng cả máu, vẻ mặt ai nấy đều hiện lên sự kính trọng và biết ơn sâu sắc. Họ còn kể cho tôi nghe về một ngôi làng hữu nghị Việt Nam, Cuba tên là làng Moncada, nằm ngay tại Rồng Chôm, Bến Tre. Và khi biết chuyện tôi bị lạc và hết xăng, một người anh trong số đó đã không ngần ngại, sẵn sàng chạy xe cả chục cây số để đi mua xăng cho tôi. Ngày hôm đó thực sự là một kỷ niệm không bao giờ quên đối với tôi. Bữa cơm bất ngờ đã trở thành một bữa tiệc linh đình, kéo dài từ trưa đến tận chiều muộn. Những câu chuyện được kể, những lời hỏi han và cả những lời động viên đầy chân thành mà họ dành cho đất nước Cuba. Họ không chỉ nói về tình hữu nghị giữa hai dân tộc mà còn chia sẻ những câu chuyện rất riêng tư, rất ấm áp về cuộc sống của họ ở Bến Tre. Tôi cảm nhận được sự chân thành, mộc mạc và tử tế trong từng ánh mắt, từng nụ cười. Khi bữa tiệc kết thúc, họ còn tặng tôi rất nhiều món quà quê. Chiếc xe máy nhỏ của tôi treo lủng lẳng những trái dừa khô, những chùm bưởi và cả một túi cá khô, tất cả đều là đặc sản của vùng đất này. Dù tôi đã từ chối, nhưng họ cứ nhiệt tình nhét lên xe với lời dặn dò mang về Sài Gòn ăn cho nhớ. Xong xuôi, một người anh lớn tuổi trong xóm xung phong đi theo để chỉ đường cho tôi ra đường lớn. Trên đường đi, anh ấy kể cho tôi nghe nhiều hơn về cuộc sống ở Bến Tre, về những người dân hiền lành, chất phác. Anh nói, ở đây, ai cũng coi nhau như người một nhà, có gì thì chia sẻ với nhau, không ngại khó khăn. Lời nói ấy của anh cứ vang vọng trong đầu tôi. Tình người ở đây không phải là thứ gì đó cao siêu, xa vời, mà nó hiện hữu ngay trong những hành động nhỏ nhặt nhất, từ lời mời ăn cơm đến sự giúp đỡ vô tư không vụ lợi. Khi về đến Sài Gòn, tôi vẫn không thể ngừng nghĩ về chuyến đi kỳ diệu đó. Cái cảm giác ấm áp, được bao bọc bởi tình yêu thương của những người hoàn toàn xa lạ, đã in sâu vào tâm trí tôi. Trước đây, tôi sống ở Sài Gòn, một thành phố năng động và nhộn nhịp, nhưng cũng đầy sự xa lạ. Ai cũng vội vã với công việc của mình, cuộc sống cá nhân ai nấy lo. Tôi có bạn bè, có đồng nghiệp, nhưng chưa bao giờ tôi cảm nhận được sự gần gũi, gắn bó như những gì tôi đã trải qua ở Bến Tre. Chuyến đi đó không chỉ giúp tôi khám phá một vùng đất mới, mà còn giúp tôi nhìn thấy một khía cạnh khác của con người Việt Nam, một khía cạnh rất đời thường, rất thật và rất đẹp. Tôi nhận ra rằng, điều mình đang tìm kiếm không phải là một công việc tốt, một cuộc sống tiện nghi, mà là một nơi để thuộc về, một nơi có tình người ấm áp, nơi tôi có thể gọi là nhà. Sau chuyến đi, tôi đã suy nghĩ rất nhiều. Cuối cùng, tôi đưa ra một quyết định có phần táo bạo, chuyển đến Bến Tre sinh sống. Lúc đó, bạn bè tôi ai cũng ngạc nhiên, thậm chí có người còn cho rằng tôi điên rồ. Ở Sài Gòn không sướng hơn à? Ở đó có gì mà sống? Nhưng tôi biết mình muốn gì. Tôi tin rằng Bến Tre sẽ mang lại cho tôi những điều mà thành phố lớn không thể có được. Và tôi đã không sai. Bến Tre đã chào đón tôi bằng vòng tay rộng mở.
Tôi bắt đầu một công việc mới, một cuộc sống mới. Ở đây, tôi không chỉ có những người hàng xóm tuyệt vời mà còn gặp được người vợ hiện tại của tôi. Cô ấy là một người phụ nữ dịu dàng, đảm đang, yêu thương gia đình. Chúng tôi kết hôn và giờ đây chúng tôi có một cô con gái nhỏ xinh xắn. Bến Tre không chỉ là nơi tôi tìm thấy tình yêu mà còn là nơi tôi xây dựng tổ ấm. Ngày hôm nay, khi nhìn lại chặng đường 9 năm ở Việt Nam, tôi vẫn luôn cảm ơn chuyến đi năm nào. Nó không chỉ là một kỷ niệm đáng nhớ mà còn là bước ngoặt quan trọng thay đổi cả cuộc đời tôi. Cuộc sống của tôi bây giờ, với những buổi sáng yên bình, với tiếng cười của con gái, với bữa cơm ấm cúng cùng vợ, tất cả đều bắt nguồn từ chuyến đi ấy. Và đó là câu chuyện của tôi, một hành trình tìm thấy nhà ở một nơi xa lạ. Nó bắt đầu từ một chuyến đi đầy bất ngờ, một sự cố nhỏ và kết thúc bằng một cuộc sống hạnh phúc mà tôi chưa từng dám mơ tới. Câu chuyện của tôi không chỉ là về những kỷ niệm đẹp mà còn là minh chứng cho một điều, tình người ở Việt Nam không chỉ là lời nói mà là những hành động chân thành, giản dị. Tôi tin rằng mỗi chúng ta đều có một câu chuyện riêng về tình người, về những khoảnh khắc được giúp đỡ, được yêu thương. Bạn có câu chuyện nào muốn chia sẻ không? Hãy để lại bình luận phía dưới, kể cho tôi và mọi người cùng nghe nhé. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện ấm áp và truyền cảm hứng như thế này, hãy nhấn like và đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo của tôi. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại.